Dư luận Đài Loan phẫn nộ sau vụ cháy chung cư khiến cho 46 người chết. Cảnh sát hé lộ dấu hiệu bất thường của hung thủ tàn sát 5 người ở Na Uy. Cựu Tổng thống Mỹ Bill Clinton bất ngờ nhập viện. Lý do ông Trump sụt hơn 10 kg sau khi rời Nhà Trắng. Xuất hiện đoạn phim về chùm UFO bay trên sa mạc Mỹ. Án mạng bí ẩn làm rạn nứt mối quan hệ Ai Cập-Italy. Cảnh tượng mưa đá phá hủy xe cộ và nhà cửa ở ngoại ô Sydney. Cô gái cao nhất thế giới vì mắc bệnh hiếm gặp. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Người dân Đài Loan đau đớn và phẫn nộ với thảm kịch 46 người tử vong trong vụ hỏa hoạn tòa nhà chung cư cũ. Giới chức đang điều tra nguyên nhân vụ cháy gây thương vong lớn nhất hòn đảo trong hàng chục năm. Theo AFP, thảm kịch phơi bày quy chuẩn an toàn nhà ở lỏng lẻo của Đài Loan và tình trạng sống túng quẫn của người nghèo trong một xã hội đang già đi nhanh chóng. Vụ cháy diễn ra ở tòa nhà 13 tầng phía nam thành phố Cao Hùng vào lúc rạng sáng thứ Năm 14 tháng 10. Ngọn lửa bao trùm nhiều tầng tòa nhà và lính cứu hỏa mất nhiều giờ để kiểm soát. Đa số nạn nhân thiệt mạng là người cao tuổi có thu nhập thấp, một số người bị khuyết tật và suy giảm trí nhớ. Giới chức cũng cho biết có 41 người đang phải điều trị ở bệnh viện. Lính cứu hỏa cho biết một trong những nguyên nhân khiến cho ngọn lửa bốc lên dữ dội vì 5 tầng lầu bên dưới là những cửa hàng chứa nhiều rác thải sinh hoạt và đồ đạc lộn xộn dễ bắt lửa. Ngoài ra, khi cháy, chúng sinh ra khói dày đặc làm ngạt thở những cư dân sống ở tầng trên. Một cư dân địa phương sống đối diện tòa nhà cho biết chung cư này từng xảy ra vụ cháy cách đây 20 năm, khiến cho một cửa hàng bị đóng cửa. Không ai thiệt mạng trong vụ cháy năm xưa, nhưng tòa nhà bị tàn phá đáng kể mà không được cải tạo. Người dân cho rằng đáng lẽ tòa nhà phải được dỡ bỏ vào 20 năm trước. Vào rạng sáng thứ Năm vừa qua, lửa bén lên tầng trệt và nhiều cư dân kể rằng họ nghe thấy nhiều tiếng nổ lớn trước khi xung quanh chìm trong khói lửa. Báo đài địa phương đã đăng tải những hình ảnh gần đây của tòa nhà cho thấy dây điện bị hở, nằm chằng chịt, đường ống nước bị rỉ sét, còn cầu thang bị che khuất trong những mảnh vụn và đồ đạc lộn xộn. Cảnh sát Na Uy hôm 14 tháng 10 cho biết nghi phạm dùng cung tên sát hại 5 người ở thị trấn Kongsberg vào chiều ngày trước đó là Esper Anderson, 37 tuổi, ngụ tại địa phương. Nghi phạm mang quốc tịch Đan Mạch và đã cải sang đạo Hồi. Cảnh sát đang điều tra theo hướng một vụ tấn công theo chủ nghĩa bạo lực cực đoan. Một sĩ quan cho biết với Reuters, nghi phạm Bathrin đã thừa nhận tội sát hại các nạn nhân. Một luật sư cũng nói Bathrin đã hợp tác với nhà điều tra và cho lời khai chi tiết. Cảnh sát Na Uy đã chú ý đến những dấu hiệu cực đoan của nghi phạm trước vụ tấn công. Y từng được nhìn thấy mang theo cung tên và các loại vũ khí khác trên đường phố. Đến giờ, cảnh sát tin rằng nghi phạm đã hành động đơn độc. Một phiên tòa trong hôm nay sẽ quyết định cảnh sát có thể giam giữ nghi phạm trong bao lâu. Một nhân chứng tên Saban là sinh viên 25 tuổi cho biết anh đang ngồi học với vài người bạn thì nghi phạm đột nhập vào căn hộ thông qua cửa sổ. Mọi người đã vội chạy vào phòng ngủ để bảo toàn tính mạng, với Saban giữ chặt nắm khóa cửa. Từ hôm qua, Na Uy treo cờ rủ ở thị trấn Kongsberg để tưởng niệm 4 phụ nữ và một người đàn ông thiệt mạng trong vụ tấn công, tất cả trong độ tuổi từ 50 đến 70. Có 3 người khác bị thương, bao gồm một cảnh sát đang trong giờ nghỉ. Vụ án mới đây cũng là vụ tấn công kinh hoàng nhất Na Uy từ năm 2011, khi phần tử cực đoan Anders Breivik giết 77 người, phần lớn là thanh thiếu niên, ở một trại hè. Hung thủ bị kết án 21 năm tù, mức án tối đa theo luật pháp Na Uy. Cảnh sát trên khắp Na Uy hiện được lệnh mang súng để đề phòng sau vụ tấn công Kongsberg. Theo luật Na Uy, cảnh sát thường không mang theo vũ khí khi thực hiện nhiệm vụ, nhưng được cho phép sử dụng súng khi cần thiết. Cựu Tổng thống Mỹ Bill Clinton vừa qua phải nhập viện ở Trung tâm Y tế Irvine ở Đại học California vì một bệnh không liên quan đến COVID-19, theo hãng Reuters ngày 15 tháng 10 đưa tin. Cụ thể, người phát ngôn của ông Bill Clinton cho hay cựu Tổng thống 75 tuổi bị nhiễm trùng và phải vào viện 2 ngày trước đó. Hiện ông đang trong quá trình hồi phục và tinh thần vẫn đang ổn định. Theo Reuters, vị Tổng thống thứ 42 của Mỹ đã từng có các vấn đề về sức khỏe trong quá khứ. Ông ấy phải trải qua các cuộc phẫu thuật tim vào năm 2004 và 2010, nhưng các bác sĩ đã đảm bảo rằng lần nhập viện mới này không liên quan đến các vấn đề trên.
Cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump trong những tháng gần đây đã giảm cân để trở nên khỏe mạnh hơn, theo tiết lộ của cựu cố vấn Jason Miller vào hôm Chủ nhật vừa qua. Cụ thể, khi trả lời phỏng vấn với đài GB News của Anh, ông Miller mô tả cựu Tổng thống Trump vui vẻ hơn, rám nắng và có đủ thời gian nghỉ ngơi sau khi rời Nhà Trắng hồi tháng 1. Ông Miller cho biết gần đây đã đến thăm sếp cũ ở Florida. Cựu cố vấn chia sẻ, ông Trump đã giảm được khoảng 9 đến 11 kg. Vì không còn được phục vụ thức ăn 24/7 từ căn bếp của Nhà Trắng. Ngoài ra, ông Trump chơi golf và vận động ngoài trời nhiều hơn. ABC News vào tháng 6 năm ngoái đưa tin, nhóm bác sĩ Nhà Trắng cho hay ông Trump từng có cân nặng gần 111 kg, vượt ngưỡng lâm sàng về béo phì. Các báo cáo cho rằng căn bếp ở Nhà Trắng đã luôn bận rộn suốt nhiệm kỳ của ông Trump, một đầu bếp chuyên về bánh ngọt ở Nhà Trắng từ năm 2006 đến năm 2014, và năm ngoái nói với tờ HuffPost rằng việc bếp núc của họ đã luôn diễn ra liên tục, làm việc 24/7 dưới thời các nhiệm kỳ tổng thống. Tờ Business Insider cho rằng ông Trump là một tín đồ của thức ăn nhanh và các món ngọt. Một cố vấn thân cận từng hé lộ, ông Trump rất thích ăn kẹo M&M khi di chuyển bằng máy bay không lực 1. Johnny Jackson, một cựu bác sĩ Nhà Trắng cho biết, từng thử giấu rau củ vào món ăn để giúp ông Trump có chế độ ăn uống lành mạnh hơn. Một video mới đây do blogger Scott Waring chia sẻ đã gây xôn xao cộng đồng mạng ở Mỹ. Đoạn clip cho thấy một luồng ánh sáng di chuyển theo quỹ đạo nhất định trên bầu trời thành phố Austin, bang Texas vào đêm 6 tháng 10. Chưa thể chắc chắn về tính xác thực của video. Tuy nhiên, blogger Waring khẳng định đây là những UFO bay theo đội hình quân đội và có một nhân chứng cách tôi 50 km cũng nhìn thấy chúng. Đây là bằng chứng cho thấy người ngoài hành tinh đã lập căn cứ ở đâu đó trên sa mạc Mỹ. Blogger nói thêm, UFO thường xuất hiện nhất ở các bang Nevada, Arizona, California và Texas, chủ yếu là những nơi có điều kiện khô hạn tương đồng với nhau. Nhiều người dùng mạng lại nói, thứ ánh sáng trên bầu trời Texas có lẽ là loại drone bí mật của quân đội Mỹ chứ không phải là UFO. Vào hôm 15 tháng 10 sẽ là ngày cuối trong chuỗi cuộc tập trận phòng thủ chung tại Vịnh Bengal phía đông bắc Ấn Độ Dương của 4 nước thành viên Bộ Tứ Kim Cương, gồm Mỹ, Nhật, Ấn, Úc, bắt đầu từ thứ Hai 11 tháng 10. Chuỗi tập trận với mục đích tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác an ninh của họ trong bối cảnh sức mạnh quân sự ngày càng tăng của Trung Quốc trong khu vực. Và buổi tập cuối cùng hôm nay, Tham mưu trưởng Hải quân Hoa Kỳ, Đô đốc Michael Gilday đã tiếp đón 12 sĩ quan cấp cao của Hải quân Ấn Độ trên tàu sân bay USS Carl Vinson, bao gồm Tham mưu trưởng Hải quân Ấn Độ, Đô đốc Karambir Singh và Phó Đô đốc A.B. Singh, Tổng tư lệnh Bộ Tư lệnh Hải quân miền Đông. Đô đốc Mỹ nhấn mạnh việc tổ chức các cuộc tập trận chung của 4 nước sẽ giúp phát triển mối quan hệ phòng thủ an ninh chung, đặc biệt khi hiệp đồng tác chiến giữa lực lượng hải quân các nước sẽ tạo ra một sức mạnh ngăn chặn mọi nguy hiểm tiềm tàng, thúc đẩy tự do và hòa bình trên đấu trường biển. Tham gia tập trận tác chiến Malabar giai đoạn 2 lần này, lực lượng Hoa Kỳ đã cử tàu sân bay USS Carl Vinson, tàu tuần dương tên lửa dẫn đường USS Lake Champlain, tàu khu trục tên lửa dẫn đường USS Stockdale và một máy bay tuần tra trinh sát hàng hải P-8A Poseidon. Trước đó, giai đoạn 1 của cuộc tập trận đã diễn ra từ ngày 26 đến 29 tháng 8 gần đảo Guam và trên biển Philippines. Được biết, cuộc tập trận Malabar được tổ chức lần đầu vào năm 1992 trong khuôn khổ cuộc tập trận song phương giữa Mỹ và Ấn Độ. Sau đó, Nhật Bản chính thức tham gia vào năm 2015, tiếp đến Úc bắt đầu tham gia vào năm 2007. Khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương đã xáo động không chỉ với cuộc tập trận Malabar mà còn cùng lúc đó, các cuộc tập trận đa phương, bao gồm cả những cuộc tập trận của các quốc gia châu Âu, cũng đang diễn ra ngày càng phổ biến. Nhật Bản, Mỹ, Anh, Hà Lan, Canada và New Zealand đã tham gia cuộc tập trận kéo dài 2 ngày, bắt đầu từ ngày 2 tháng 10 ngoài khơi quần đảo Nassau của Nhật Bản, vị trí gần Đài Loan. Trước đó, tàu HMS Queen Elizabeth của Anh đã cùng thực hành tác chiến hàng hải với lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản SDF vào cuối tháng 8 ở biển Hoa Đông, khi Anh thúc đẩy sứ mệnh triển khai tàu sân bay tới châu Á để xoay trục chiến lược sang khu vực này. Riêng lực lượng SDF của Nhật Bản cũng đã tiến hành một cuộc tập trận chung mô phỏng các hoạt động phòng thủ đảo xa với quân đội Pháp và thủy quân lục chiến Mỹ tại Nhật Bản vào hồi tháng 5. Hôm 14 tháng 10, thủ đô Rome của Italy đã bắt đầu xét xử vắng mặt 4 quan chức an ninh cấp cao của Ai Cập bị cáo buộc liên quan đến án mạng của nam sinh Giulio Regeni ở Cairo vào năm 2016. Italy hy vọng các phiên tòa lần này sẽ làm sáng tỏ vụ án gây chấn động quốc gia và gây căng thẳng trong mối quan hệ với Ai Cập. Phía Cairo đã liên tục phủ nhận quan chức của họ không liên quan đến cái chết tàn khốc của Regeni.
Nạn nhân vốn là sinh viên sau đại học ở trường Cambridge danh tiếng của Anh Quốc. Nam sinh bất ngờ mất tích ở thủ đô Cairo, Ai Cập vào tháng 1 năm 2016. Khoảng một tuần sau đó, thi thể của nạn nhân được phát hiện. Khám nghiệm tử thi cho thấy dấu hiệu bị tra tấn kinh hoàng. Cả công tố viên Italy và Ai Cập đều vào cuộc điều tra cùng nhau, nhưng nảy sinh nhiều bất đồng và đưa ra kết luận khác biệt. Các công tố viên Italy cho rằng tướng Mahdi Sharif thuộc cơ quan tình báo Ai Cập, thiếu tướng Tarek Sabir, cựu lãnh đạo an ninh quốc gia, đại tá cảnh sát Hissam Hemi và đại tá Arthur Kamal, cựu lãnh đạo cơ quan điều tra thành phố Cairo, cần phải chịu trách nhiệm cho vụ bắt cóc tàn độc sinh viên Regeni. Các nghi phạm đều không công khai nhận tội. Trong khi đó, các quan chức chính phủ và cảnh sát Ai Cập liên tục phủ nhận mọi cáo buộc liên quan đến vụ mất tích và cái chết của Regeni. Hôm 14 tháng 10, một trận mưa đá lớn đã bất ngờ trút xuống Mount Ruth, gây ra nhiều thiệt hại về tài sản. Trận mưa đá trên hình thành sau khi một cơn bão nhiệt đới quét qua khu vực phía tây Sydney. Đoạn video do một nhân chứng quay lại cho thấy những trận mưa đá dữ dội trút xuống các ngôi nhà và phương tiện giao thông đang dừng đổ trên đường. Một số ngôi nhà bị thủng mái và rất nhiều phương tiện bị vỡ kính chắn gió. Theo người dân địa phương, trận mưa kéo dài liên tục trong 15 phút kéo theo gió mạnh, sấm sét khiến cho nhiều cây to bị gãy đổ. Trước đó một ngày, Cục Khí tượng đã cảnh báo tình trạng thời tiết cực đoan và nguy cơ xuất hiện lốc xoáy tại khu vực này, nhưng dường như cơn lốc đã bị suy yếu. Hôm 14 tháng 10, một tàu tuần duyên của Tây Ban Nha đã lay dắt một chiếc tàu gỗ chở 198 người di cư từ châu Phi đang lênh đênh trên biển Địa Trung Hải. Sau đó, họ được đưa về cảng ở Gran Canaria. Theo truyền thông Tây Ban Nha và các dịch vụ hỗ trợ khẩn cấp, số người được cứu lần này là lớn nhất trong vòng một thập kỷ qua. Theo ông Gerardo Santana, một quan chức của Hội Chữ thập đỏ cho biết, chiếc thuyền gỗ chở gần 200 người di cư được phát hiện cách bờ biển Quicay, phía tây đảo Gran Canaria, 14 dặm. Chỉ cần tiến sát bờ biển hơn vài dặm nữa thì họ sẽ đối mặt với mối nguy lớn vì dòng hải lưu ở khu vực này chảy rất mạnh. Theo các quan chức dịch vụ khẩn cấp, 140 người di cư khác lên đên trên 3 chiếc thuyền gỗ đã cập cảng. Trong số đó có một phụ nữ đã trở dạ và sinh đôi ngay trên thuyền. Một trong hai đứa bé đã qua đời vì quá yếu. Quan chức địa phương cho biết người phụ nữ này đã được đưa đến bệnh viện cấp cứu bằng trực thăng. Dữ liệu từ Bộ Nội vụ Tây Ban Nha cho thấy, tính đến ngày 30 tháng 9, quần đảo Canaries đã tiếp nhận hơn 13.100 người di cư, nhiều hơn gấp đôi so với cùng kỳ năm ngoái. Làn sóng di cư ồ ạt đang là bài toán nan giải cho chính quyền Madrid. Chuyển sang thông tin đáng chú ý về môi trường. Iqaluit, thủ phủ của lãnh thổ Nunavut ở cực bắc của Canada giáp với Greenland, đã ban bố tình trạng khẩn cấp vào tối thứ Ba 12 tháng 10, yêu cầu 7.000 người dân ngừng sử dụng nước trong vùng để uống và nấu ăn do nghi ngờ về tình trạng ô nhiễm. Người dân cho biết có mùi nhiên liệu trong nước vào cuối tuần qua, nhưng không rõ nguồn gốc xuất phát từ đâu. Các nhà chức trách địa phương cho biết nước sẽ không an toàn, ngay cả sau khi đun sôi. Kết quả từ các cuộc điều tra đã tìm thấy khả năng ô nhiễm hydrocarbon tại một nhà máy xử lý nước. Việc phân tích các mẫu được gửi ra khỏi lãnh thổ sẽ được trả kết quả ngay sau 5 ngày làm việc. Trong trường hợp khẩn cấp về nước, thủ phủ sẽ gửi nước đã qua xử lý bằng xe tải, nhưng nước đó vẫn phải được đun sôi trong ít nhất 1 phút. Những cư dân khác có thể lấy nước trong bình tại một điểm nhận hàng ở Iqaluit. Mặc dù Canada có 20% lượng nước ngọt trên thế giới nằm trong biên giới của mình, 45 cộng đồng người Canada bản địa trên khắp đất nước hiện vẫn có các vấn đề về nguồn nước. Dân số Nunavut có 86% là người Canada bản địa. Theo Viện Nghèo đói Canada, người dân bản địa của Canada có tỷ lệ nghèo đói cao nhất đất nước, với 25% ước tính đang sống trong cảnh nghèo đói. Môi trường biển đang bị ô nhiễm đến mức nào? Những loài sinh vật biển đang bị tổn hại ra sao? Nguồn tin từ Reuters vừa tiết lộ có một bệnh viện thú y ở tỉnh Manabí, miền nam Ecuador, đã tiếp nhận hàng trăm con rùa biển bị tổn thương bởi rác đại dương. Chúng sẽ được chữa trị và chăm sóc cho đến khi hồi phục đủ sức khỏe để trở về tự nhiên. Hầu hết các con rùa được Trung tâm Phục hồi Động vật biển ở tỉnh Manabí cứu hộ đều có rác hoặc móc cá trong ruột. Nghiên cứu cho thấy những sinh vật này thường nhầm lẫn nhựa với sứa và ăn nó. Bác sĩ thú y Ruben Aleman cho biết nhiều loài khi được cứu đã trong tình trạng bị gãy xương do bị ngư dân đánh trúng hoặc mắc vào lưới. Aleman, người thành lập trung tâm vào năm 2012, cẩn thận làm sạch phần mai bị thương của một con rùa biển màu ô liu, một loài rùa quý hiếm. Chú rùa này đã phải dành cả một năm ngoài để phục hồi sức khỏe do bị tổn thương phần mai nghiêm trọng và phải tiến hành làm phẫu thuật để loại bỏ nhựa từ thực quản của nó. Theo Reuters, trung tâm đã phục hồi và trả lại tự nhiên gần 300 con rùa trưởng thành, hàng chục con chim và một số sư tử biển kể từ khi thành lập.
Với chiều cao 215,16 cm, Koromesa Gelgi luôn thu hút ánh nhìn của mọi người và bây giờ, khi được tổ chức kỷ lục Guinness Thế giới công nhận là người phụ nữ cao nhất thế giới, cô muốn dùng danh hiệu này để tôn vinh sự khác biệt. Cô gái 24 tuổi chia sẻ, mọi bất lợi đều có thể trở thành lợi thế của bản thân, do đó hãy chấp nhận con người vốn có của bạn, nhận thức được tiềm năng của bản thân và nỗ lực hết mình. Với kỷ lục vừa lập được, Gelgi nói mình rất muốn chia sẻ với mọi người về hội chứng Weaver mà cô mắc phải. Theo Reuters, chiều cao bất thường của Gelgi là kết quả của một tình trạng hiếm gặp gọi là hội chứng Weaver. Hội chứng này khiến cho người mắc phải có tốc độ tăng trưởng nhanh hơn nhiều so với người bình thường. Do tình trạng cơ thể như thế, Gelgi không thể tự đi mà ngồi xe lăn. Thỉnh thoảng cô cũng đi lại được nhờ xe tập đi trong khoảng thời gian ngắn. Trước đó vào năm 2014, khi Gelgi 18 tuổi, cô cũng được Guinness công nhận là thiếu nữ cao nhất thế giới còn sống. Cũng tại Thổ Nhĩ Kỳ, kỷ lục Guinness, người đàn ông cao nhất thế giới được trao cho anh Sultan Kosen với chiều cao 251 cm. Tổ chức kỷ lục Guinness cho biết, việc cả nam lẫn nữ ở cùng một quốc gia giữ kỷ lục cao nhất thế giới đều là chuyện hiếm khi xảy ra. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.